Xin chào tất cả các bạn nha. Bây giờ cái visa nông nghiệp này nó chưa có ra, mà theo mình biết thì bây giờ tất cả mọi người thì cũng đang phải đợi. Thứ nhất là người chủ cũng phải đợi, thứ hai là bản thân mình cũng phải đợi, và thứ ba là các bạn cũng phải đợi. Thì bây giờ chúng ta là đợi cái visa này nó ra, và khi nào nó ra thì hiện tại bây giờ là theo mình nghĩ có thể là trong cuối năm nay, hoặc là có thể là sang năm tới. Thì bây giờ thì cũng còn đang có cái sự là nói chuyện song phương giữa nước Úc và 10 nước ASEAN, cho nên là mình không biết là khi nào cái visa này nông nghiệp nó ra, nhưng mà có thể các bạn sẽ đi vào cái đợt 2, vì đợt đầu là cái đợt mà rất là gấp rút, đâm ra thì mình nghĩ là không có kịp đâu, cho nên là các bạn sẽ đi vào đợt 2, theo mình nghĩ là như vậy ha. Nhưng mà để bây giờ hiện tại các bạn phải nên làm những cái bộ hồ sơ của mình trước. Mà khi các bạn làm hồ sơ thì tất nhiên là những cái giấy tờ mà mình đã chia sẻ cho tất cả các bạn rồi, thì những cái giấy tờ gì cần thiết thì các bạn làm. Bên cạnh đó thì chúng ta cũng làm một cái theo mình nghĩ là các bạn phải nên làm một cái bản mà nói đơn giản cho dễ hiểu, là bản tường trình đi, hay là cái sơ yếu lý lịch. Thì các bạn phải điền là công việc của mình trước đây là làm cái gì, rồi có những cái kinh nghiệm về công việc gì. Thì các bạn cũng kể vô những cái quá trình làm việc của mình và những cái kỹ năng nào đó trong công việc của mình, giống như là cái clip trước mình cũng đã chia sẻ cho tất cả các bạn rồi. Và các bạn cũng hiểu được rằng với cái clip trước mình chia sẻ về những cái khó khăn của người chủ khi họ qua bên đây để mà tuyển người. Thì tất nhiên là họ có những cái khó khăn của họ, chính vì vậy thì họ phải tìm những cái người nào mà đạt theo họ nghĩ đó là đạt cái yêu cầu, với cái tiêu chuẩn mà họ nghĩ là thích hợp và phù hợp với công việc hiện tại mà họ đang cần. Vậy thì bây giờ mình phải làm sao để mà người chủ nghĩ là mình thích hợp trong cái lúc mà thí dụ bây giờ cái visa nó ra rồi và người chủ bắt đầu tuyển người, thì mình phải làm sao để mà người chủ nghĩ rằng mình là một ứng cử viên thích hợp để mà họ chọn mình và họ sẽ bảo lãnh mình qua làm việc. Thì đó là một cái vấn đề mà tất cả các bạn mình nghĩ ai cũng quan tâm. Xin lỗi các bạn. Thì chính vì cái điều này mình suy nghĩ cái điều này thì mình mới chia sẻ đến cho tất cả các bạn là có 3 điều theo mình nhận xét về những người chủ và những người chủ nông trại họ có nói chuyện qua với mình. Thì theo mình nhận xét được là có 3 điều mà các bạn cần phải tập trung và đánh vào 3 cái điều này. Điều thứ nhất là mọi giá các bạn phải vượt qua bằng mọi giá. Thí dụ như bây giờ xin lỗi các bạn. Thí dụ như bây giờ giả sử các bạn có tiếng Anh đi, là một cái điểm cộng trong cái hồ sơ của các bạn rồi, thì các bạn ghi là cái quá trình làm việc của mình ở Việt Nam, mình làm văn phòng đi, cho nó giả sử như bây giờ các bạn làm về văn phòng đi, thì tất nhiên là văn phòng thì làm sao mà đi làm farm được khi mà cái hồ sơ của những bạn nào mà gọi là quá trình của mình làm văn phòng. Thì các bạn phải làm sao để mà cho người chủ họ nhìn vô cái hồ sơ của mình và họ gọi mình tới để phỏng vấn, hoặc là họ hẹn mình có cuộc phỏng vấn qua điện thoại hay là bất cứ một cái gì đó. Bởi vì người chủ họ muốn xin lỗi các bạn. Bởi vì theo mình nghĩ là người chủ không biết các bạn và cũng chưa từng biết các bạn như thế nào. Họ chỉ nhìn trên cái hồ sơ mà thôi. Họ nhìn trên cái hồ sơ để mà xem các bạn viết cái gì, nói cái gì, và các bạn có sự suy nghĩ gì trong cái hồ sơ của các bạn. Và người ta sẽ nhìn trong cái quá trình làm việc của các bạn trước đây như thế nào. Chính vì vậy thì mình muốn chia sẻ về 3 cái điều mà các bạn phải nắm được 3 cái điều này, để các bạn có một cái cơ hội mà người chủ sẽ gặp các bạn bằng cách nào đó. Thứ nhất là có thể là họ đi về Việt Nam họ tuyển người,
Thứ hai, nếu mà họ không về Việt Nam tuyển người á, thì họ có thể là nhờ một cái văn phòng luật sư nào đó ở Úc hay ở Việt Nam liên lạc với các bạn, rồi từ đó họ sẽ nói chuyện với các bạn bằng một cái hình thức nào đó. Thứ nhất, nếu ở Việt Nam thì các bạn tới gặp trực tiếp nói chuyện. Thứ hai, nếu không ở Việt Nam thì các bạn sẽ có một cái cuộc điện thoại nói chuyện bằng FaceTime hay như thế nào đó thì mình không biết, nhưng chắc chắn là các bạn sẽ gặp những người chủ để họ phỏng vấn các bạn. Mình nghĩ điều đó nó sẽ xảy ra. Ok, thì bây giờ để làm sao để người chủ họ quyết định chọn mình khi mà họ cầm cái hồ sơ của mình lên, thì hôm nay mình chia sẻ về cái điều này để gửi đến cho tất cả các bạn ha. Thì cái điều thứ nhất là mọi giá các bạn phải vượt qua. Tại sao là như vậy? Ok, thì bây giờ giả sử bây giờ các bạn làm mình nói là ví dụ là các bạn làm nghề lái taxi, cái chuyện đó cũng quá dễ để mà phân tích đi. Thứ hai là làm nghề Grab, cái đó cũng dễ để mà nói đi. Thứ ba là bây giờ mình nói về văn phòng đi. Văn phòng, ok. Về vấn đề những người nào đã từng làm văn phòng thì làm sao mình chứng minh cho người chủ là mình có thể chịu đựng được những cái khó khăn mà khi người chủ chấp nhận mình. Làm sao mình có thể làm được điều đó để chứng minh cho người chủ khi bắt cái hồ sơ của mình lên thì người chủ sẽ gọi điện thoại và muốn nói chuyện với mình, phỏng vấn mình. Thì bây giờ ở đây là các bạn dựa vô cái điều thứ nhất là mọi giá phải vượt qua. Thì bây giờ trong cái hồ sơ của tất cả các bạn ghi là các bạn đã từng làm cái công việc ở Việt Nam về công việc gì đó, thì bây giờ các bạn nói là bắt đầu làm về văn phòng đi ha. Ok, thì các bạn nói là về cái nước Úc trước. Các bạn nói là cái thời tiết của nước Úc là giống như là theo cái sự tìm hiểu của em biết được rằng cái thời tiết của Úc nó rất là khắc nghiệt. Thứ nhất là ở Melbourne những cái thời tiết ở Melbourne một ngày có thể là sẽ xảy ra 4 mùa, có thể là thay đổi liên tục. Đó là một cái rất là khó về vấn đề thời tiết. Thứ hai, ở Darwin là một cái thời tiết rất là khắc nghiệt, mùa hè có thể lên hơn 40 độ C, nó rất là nóng. Và chính vì em đã từng tìm hiểu như vậy thì em biết được rằng cái thời tiết ở một nước xa lạ, một nước Úc, nó rất là khắc nghiệt. Nó không phải như mà những cái thời tiết mà em đã từng ở Việt Nam, nó thay đổi liên tục, hoặc nó thay đổi một cái mà có thể là chúng ta không thể nào bắt kịp được cái thời tiết. Bên cạnh đó, cái công việc không phải là một cái công việc hàng ngày bản thân em đang làm tại Việt Nam, nó không phải. Em biết đó là một cái công việc mới, nhưng em nghĩ là các bạn phải nói là em nghĩ thời tiết nó không phải là một vấn đề. Thứ nhất. Thứ hai, công việc làm farm cũng không là một cái vấn đề hay là một cái trở ngại của em. Nó không phải là một cái vấn đề hay là một trở ngại. Nhưng mà ở đây các bạn nên nói là trong cái cuộc sống hàng ngày của em hiện tại các bạn ghi vô trong cái hồ sơ những cái gì mà em đang trải qua tại Việt Nam, những công việc của em đang trải qua tại Việt Nam, đó là một cái trở ngại rất lớn và một cái khó khăn rất lớn cho chính cuộc đời của em, cuộc sống của em hiện tại. Bởi vì sao? Bởi vì đôi khi em làm văn phòng nhưng cái cuộc sống, cái thu nhập của văn phòng nó không đủ đáp ứng những cái điều kiện cuộc sống hàng ngày của em. Không phải em là một người đòi hỏi cao, nhưng bên cạnh đó là em cần phải có một cái cuộc sống tốt đẹp dành cho em, cho gia đình và cho tất cả là anh chị em của em nữa. Đôi khi em phải bươn chải để mà giúp đỡ cho gia đình. Bên cạnh đó em có thể là sau khi đó thì sau cái công việc chính thì em làm những cái công việc phụ. Em có thể làm bán hàng online, hoặc là em đi ra ngoài giúp việc, hay là một cái công việc nào đó vào buổi tối. Những cái đó, điều đó nó tạo cho em một cái nghị lực rất là lớn. Một cái nghị lực rất là lớn mà bây giờ những cái khó khăn đó em còn vượt qua được. Chứ em nghĩ là vấn đề thời tiết và cái công việc mới làm farm nó không phải là một trở ngại. Mà em nghĩ nó không phải là một cái trải nghiệm nữa. Mà em cũng càng không nghĩ nó là một cái vấn đề mà để em cần phải là thử thách. Mà em muốn một cái công việc này, một cái thời tiết khắc nghiệt này, đó là điều mà em cần phải vượt qua. Hiện tại cái khó khăn nhất em còn đang vượt qua được, huống chi là cái thời tiết ở một đất nước Úc,
hoặc là một cái công việc mới ở nước Úc, đối với em nó không phải là một cái vấn đề lớn lao. Mà cái khó khăn hiện tại em đang càng ngày phải đối mặt chính là cái công việc của em, cái cuộc sống của em nó không đủ trang trải để mà giúp đỡ gia đình. Điều này là cái khó khăn nhất của em mà em còn có thể vượt qua được. Thì em nghĩ là những cái thời tiết, những cái công việc mới nó không là một cái vấn đề gì khó khăn đối với em cả, mà em phải vượt qua chính nó. Khó khăn nhất của cuộc đời em hiện tại em còn vượt qua, em còn đối diện hàng ngày, thì em nghĩ cái điều đó nó không là vấn đề gì đối với em cả. Ok, đó là cái thứ nhất. Và cái thứ hai á, mình nói thì hơi dài dòng, nhưng mà các bạn có thể tóm gọn lại cái ý này để mà các bạn viết vô trong cái hồ sơ của mình. Cái thứ hai, tác phong làm việc. Tác phong làm việc như thế nào? Các bạn nói, mình ví dụ, vẫn đang cái ví dụ là bạn làm văn phòng đi. Các bạn nói rằng với một cái công việc mà hiện tại của em đang làm văn phòng, thì vấn đề giờ giấc nó rất là phải nguyên tắc, nó rất là phải đúng giờ, và nó rất là phải là kỷ luật. Bởi vì sao? Khi một người thiếu, hoặc một người trễ, hoặc hôm đó nghỉ một người, hoặc em tới trễ, hoặc là em đi ra ngoài nhiều lần, thì cái công việc của em, thứ nhất nó sẽ ảnh hưởng tới công ty, thứ hai nó sẽ làm cho một người khác có thể đứng ra thay thế em vô cái vị trí đó. Thứ ba nữa là khi em nghỉ thì công việc nó không thể nào trôi chảy được. Thì chính vì vậy cái công ty và cái chỗ làm của em á, phải bắt buộc khi mà em đi làm á, phải đúng giờ giấc, tuân thủ theo cái giờ giấc để mà ổn định cái công việc mà người chủ giao hoặc là công ty nó giao cho em làm. Tại vì một ngày em phải xử lý bao nhiêu hồ sơ, hoặc là một ngày em phải làm bao nhiêu cái hợp đồng, hay một ngày em phải làm tiếp bao nhiêu người khách hàng, hay như thế nào đó, các bạn có thể kể ra. Nhưng cái mục tiêu chính của cái phần thứ hai này là các bạn phải tuân thủ đúng cái thời gian. Thí dụ các bạn vô làm đúng 8 giờ sáng là các bạn phải có mặt 8 giờ sáng, chứ không phải các bạn từ nhà 8 giờ sáng các bạn mới đi. Không phải. Các bạn phải tới tổ làm của các bạn 8 giờ sáng. Và các bạn nghỉ trưa vào lúc 1 giờ hoặc là 12 giờ. Đúng 12 giờ các bạn nghỉ, và các bạn nghỉ nửa tiếng hay là 15 phút gì đó. Và các bạn các bạn đi vô làm. Thì các bạn nói lên cái công việc của mình là mình luôn tuân thủ về cái giờ giấc để đảm bảo cái công việc không bị ùn ứ, không bị stuck, hoặc là không bị bất cứ một người nào đó có thể là thay thế mình để mà chậm trễ cái công việc mà người chủ họ giao cho mình. Đó là cái điều thứ hai mà các bạn cần phải nói lên trong cái đơn của mình. Các bạn có thể tóm tắt gọn lại và các bạn nói lên cái điều đó. Và cái điều thứ ba là tuân thủ quy tắc. Bởi vì sao? Bởi vì không có một người chủ nào mà họ mướn các bạn mà các bạn không tuân thủ bất cứ một cái quy tắc nào trong một cái chỗ làm hết. Bởi vì khi các bạn tới các bạn làm, người ta rất là ngại các bạn. Thí dụ như bây giờ các bạn làm rồi các bạn mệt quá, rồi các bạn không có nói nắng quá, rồi các bạn đi vô bóng mát các bạn nghỉ. Các bạn nói là bây giờ nếu mà không cho tôi nghỉ tôi xỉu, thì tất nhiên là chủ họ phải cho các bạn nghỉ, sợ các bạn có chuyện gì đó. Tại vì trên cái hợp đồng, trên cái giấy tờ là có chuyện gì xảy ra thì người chủ phải đứng ra để bảo lãnh cho các bạn, để mà lo cho các bạn. Chính vì vậy họ không muốn bất cứ một cái chuyện gì nó xảy ra cả. Cho nên để mà tránh đi cái sự lo lắng của người chủ thì bản thân mình phải khẳng định cái điều đó. Bản thân mình phải khẳng định trước cái điều đó để người chủ hiểu được là mình không phải là một cái vướng mắc, hoặc là một cái gọi là để một người chủ lo lắng. Cho nên mình phải tự nói với người chủ rằng là về vấn đề nguyên tắc của chỗ làm, tôi biết là sự an toàn là trên hết. Bởi vì sao? Không phải cho cá nhân tôi mà cho tất cả mọi người. Và cái lớn hơn nữa là cho cái nông trại mà tôi đang làm. Tôi phải cần có những cái trang bị hỗ trợ để mà bản thân tôi được an toàn trước. Khi bản thân tôi an toàn thì sau sẽ không có gây phiền toái hay nguy hiểm bất cứ một người nào. Chính vì cái điều đó mà tôi nghĩ là tôi cần phải làm tự trang bị cho chính bản thân mình về sự an toàn trước cho bản thân. Bên cạnh đó là những cái gì về người chủ họ quy định tại cái chỗ làm thì tôi phải là làm đúng như vậy. Để làm chi? Để mà
không tạo cái sự khó khăn cho người chủ. Thì chính vì cái điều đó các bạn ghi vô trong cái hồ sơ của các bạn. Mặc dù các bạn không có làm farm, chưa có kinh nghiệm làm farm hoặc là chưa từng làm farm, các bạn lấy công việc của các bạn để các bạn nói lên cái điều này. Các bạn chứng minh cái công việc của các bạn. Rồi các bạn lấy cái công việc của các bạn nói lên 3 cái điều này. Thí dụ một người lái xe ôm hay bất cứ một bạn nào làm một cái ngành nghề khác, các bạn lấy cái ngành nghề của các bạn dựa lên ba cái điều này, các bạn làm một cái khung. Rồi các bạn nói lên, tóm gọn lại các bạn nói lên là để cho người chủ hiểu được là mình luôn tuân thủ bất cứ một cái điều gì đó mà người chủ mong muốn. Bởi vì cái tâm lý của người chủ không muốn tuyển một người mà sau này qua có cái sự rắc rối. Chính vì vậy các bạn đừng bao giờ tạo sự rắc rối, hay là có một cái người ta sẽ nhìn vô cái hồ sơ của bạn là người ta sẽ nghĩ là không biết có ổn thỏa hay không, thí dụ vậy. Hay là không biết là người này có đáp ứng được cái công việc hiện tại mình đang cần hay không. Các bạn đừng để người chủ đặt một cái câu hỏi trong cái hồ sơ khi họ cầm cái hồ sơ của mình. Nếu như người chủ cầm hồ sơ của các bạn, người chủ xem xong rồi người chủ mà bỏ qua một bên đó, tất nhiên là người ta sẽ để đó. Khi nào mà cần thiết lắm hay là như thế nào đó, người ta sẽ bóc lại cái hồ sơ này. Nhưng các bạn phải làm cái hồ sơ của mình hoặc cái tờ giấy mà các bạn ghi vô, các bạn phải làm sao để một người chủ cầm cái tờ giấy đó lên, người ta đọc xong người ta sẽ có ý định gọi các bạn. Thì các bạn dựa vào 3 cái điều này để các bạn nói lên là cho người chủ biết là mình khẳng định như vậy. Và bên cạnh đó các bạn cũng nói lên những cái kỹ năng trong cái công việc của mình để người chủ thấy được rằng mình là một người ứng cử viên thích hợp trong cái công việc mà họ đang cần, họ đang tuyển, mặc dù đó là làm farm. Nhưng mà mục đích của mình là được người chủ bảo lãnh. Còn cái chuyện mà sau này là tính sau, đi từng bước cái đã, được người chủ bảo lãnh cái đã, rồi các bạn tính tiếp. Ok, thì mình cũng dựa trên 3 cái điều này, bởi vì mình hiểu được cái tâm lý của người chủ, mình hiểu được cái sự suy nghĩ của họ, thì mình mới cho ra 3 cái điều này để mà chia sẻ cho tất cả các bạn. Thì các bạn có thể bây giờ các bạn cũng đang đợi visa nó phát hành, mình cũng đang đợi, người chủ cũng đang đợi. Nói chung là mọi người ai quan tâm về cái điều này cũng đang đợi hết, chứ không phải riêng các bạn hay là riêng mình hay là riêng người chủ. Ai quan tâm đều cũng phải đợi cả đó. Chính vì vậy thì bây giờ các bạn có thể tự nếu mà có thời gian thì các bạn thử viết một cái lá đơn dựa trên 3 cái điều này để các bạn tóm gọn lại một cái gọi là trình bày về cái công việc của mình, nó tóm gọn lại mà có những cái ý chính nó nằm giống như mình chia sẻ các bạn. Ok, thì mình cũng xin kết thúc video clip này ở đây. Chúc các bạn có những giây phút được vui vẻ và may mắn trong cuộc sống. Hẹn gặp lại các bạn vào những video clip sau của mình nha. Xin thân áo và chào tạm biệt các bạn. Bye bye.